Yo guys, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Và trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến với các bạn các trận đấu Go Bet to League thuộc khuôn khổ giải Great League Remix Cup. Với MVP team đó chính là Alola Nightel D-League. Ở backline sẽ có sự hỗ trợ của Kofak Riggers và Diggersby. Về tổng thể thì đây là một team được xem như là có độ trâu bò tương đối là khá, bởi vì cả Kofak Riggers hoặc là Diggersby đều là những Pokemon tương đối là trâu bò ở các giải Cup 1500 và Great League Open. Nói một tí về Code Breaker thì mình cho rằng với việc cả Alola Nightel đi Powder Snow và Diggersby đi ở backline thì chúng ta sẽ có những trường hợp sau đây có thể là gây khó khăn, điển hình như là Counter Polygraph hoặc là Steelwing Empoleon. Và đó là lý do chúng ta cần một Pokemon hệ ma và có thể đánh neutral lên Empoleon và ăn chặn Polygraph như là Kofak Riggers. Nói một tiếng về team thì mình cho rằng đây là một team tương đối tốt, bởi vì Nightel đi Powder Snow có thể đánh neutral trong các kèo đấu với Ferrothorn, Steelix, đánh Super Fetiland Gligar hoặc là đánh tay đôi tương đối là ngang cơ với Mantine. Cùng với đó là một số kèo tương đối là cân bằng với những Pokemon trung tính khác. Disco Beam thì mình cho rằng đi Hyper Beam trong tình huống này sẽ ổn hơn là Fire Punch, bởi vì cả Nightel lẫn Kofak Riggers đều có thể chống lại các Pokemon hệ cỏ phổ biến trong giải đấu lần này như là Ferrothorn hoặc là Superior cực kỳ tốt. Và đó là lý do mình cần một Pokemon đi một Nuzlocke như là Discovery và Hyper Beam để có thể đánh và knock out trực tiếp những Pokemon của đối phương khi mà họ không còn shield nữa. Và trong clip lần này thì mình cũng sẽ chia sẻ những khoảnh khắc mà chúng ta one shot đối phương với một tròn Hyper Beam duy nhất. Cụ thể các trận đánh PvP ngày hôm nay diễn ra có gì đặc biệt? Mình mời các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có một cú league là Nightel đối đầu với Venusaur. Tuy nhiên ở trong game đấu đầu tiên thì mình vẫn chưa có đủ thẻ TM để đổi đòn Charm thành Powder Snow. Và đó là lý do mình bắt buộc phải tank đòn Frenzy Blend đầu tiên và tung một đòn Weather Ball để có thể hy vọng rằng lấy được shield đầu tiên của Venusaur, và sau đó có lẽ mình sẽ swap ngay sang Kofak River. Đúng như vậy, Kofak đã xuất trận. Và trong tình huống này thì Kofak hoàn toàn có thể áp đảo Venusaur, bởi vì chúng ta đang có lợi thế một shield và Venusaur không. Như vậy là đối thủ đã ngay lập tức swap sang Carbine, và với một Pokemon trâu bò như là Carbine thì chúng ta hy vọng rằng Kofak sẽ kịp thời thả hai Shadow Ball và đưa Carbine vào trong Hellrain, mà Diggersby với đòn Quick Attack hoàn toàn có thể farm giao được đối phương để tích trữ thật nhiều năng lượng tấn công lên Venusaur và Pokemon ở backline của đối phương. Hai đòn Shadow Ball của Kofak đều đã đi trúng đích, và đây chính là đòn Moon Blast đến từ phía Carbine. Kofak vẫn còn sống sót và mình đã chấp nhận để cho đối phương farm ra mà không tung ra bất kỳ fast move nào. Mình tung ra Pokemon cuối cùng là Diggersby, và trong Hellrain này của Carbine cũng thật là khó cho Diggersby để có thể hy vọng hoàn toàn farm ra Pokemon này. Mình đã kịp thời swap ngược lại Nightel đang còn ít HP để catch được đòn Moon Blast, và đối phương đã ngay lập tức swap sang Pokemon cuối cùng là Sableye. Với việc cả Sableye và Diggersby đều đi các đòn Fast Attack đều bị double resisted thì đây sẽ là một game đấu tương đối là căng thẳng, bởi vì Venusaur của đối phương vẫn còn rất khỏe mạnh. Đòn foul play của Sableye đã đi trúng đất và mình quyết định farm thêm thật nhiều năng lượng để thả thêm một đòn Scorching Sand lên trên Sableye, và Scorching Sand đã KO được Pokemon này của đối phương. Đối phương có lẽ sẽ quay trở lại với Venusaur trong tình huống này. Đúng như vậy, và Venusaur đang ở trong range mà một đòn Scorching Sand có thể KO được. Scorching Sand đã lấy được siêu cuối cùng của đối phương, và trong điều kiện này thì mình cần phải cực kỳ cẩn trọng tránh để đối phương catch được đòn Scorching Sand tiếp theo lên trên Carbine. Mình quyết định overfarm thêm một tí, và đúng như dự đoán đối phương đã swap sang Carbine nhưng họ đã không catch được đòn Scorching Sand. Mình tiếp tục farm thêm một vài fast move nữa để có được hai đòn chặt move, và sau đó một đòn Scorching Sand là KO được Carbine, và tiếp tục một đòn Scorching Sand khác sẽ KO được Venusaur của đối phương. Và Scorching Sand của Diggersby đã đem về chiến thắng đầu tiên trong ngày hôm nay cho mình. Ở game đấu tiếp theo chúng ta có một split tương đối là cân bằng, đó chính là Nightel đối đầu với Ferrothorn. Nếu như Nightel của mình mà đi đòn Charm thì đây sẽ là một lợi thế tương đối rõ ràng cho Ferrothorn của đối phương.
Tuy nhiên đây là Powder Snow và các damage đến từ đòn Powder Snow và Water Ball đều là trung tính đối với Pokemon hệ thép và cỏ này. Lại một đòn Water Ball nữa đến từ Ninetale và tiếp tục đi trúng đích. Có lẽ sau khi siêu thành công đòn Power Whip lần này thì Ninetale của mình sẽ cố gắng để có thể farm được rất nhiều năng lượng. 2 đòn Water Ball và một đòn Water Ball là đủ để KO được Ferrothorn. Pokemon cuối cùng của đối phương là Hypno và mình quyết định swap sang Kofag. Đối phương chỉ farm đến 4 và mình cho rằng đây chỉ là Thunder Punch hoặc là Ice Punch. Đúng như vậy, đây là đòn Thunder Punch. Đối phương đã swap sang Pokemon cuối cùng của họ là Dragao. Và với việc Kofag của mình đang up rất nhiều năng lượng thì những đòn Shadow Ball của mình là có đủ để có thể KO được Pokemon. Tuy nhiên đối phương đã kịp thời outspace Kofag ở đòn sạc mua Aqua Tail và Aqua Tail đã KO được Pokemon này. Và với việc Dragao vẫn còn có HP thì Ninetale hoàn toàn có thể xung trận và hoàn toàn farm down để có rất nhiều năng lượng. Ninetale ở trong hai rank nào hoàn toàn có thể tank được một đòn Confusion để thực hiện thêm một đòn Water Ball, và đòn Water Ball đầu tiên đã lấy được shield. Water Ball thứ hai có lẽ sẽ đi trúng đích. Đúng như vậy, Water Ball 2 lần 2 đã đi trúng đích, và trong hai rank nào của Hypno thì có lẽ hai đòn Scorching Sand, một lấy được shield của đối phương và một sẽ KO. Đối phương nhận ra họ không còn weapon mình đó, quyết định đầu hàng đó với game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Mirror League Alola Ninetale đối đầu với Shadow Alola Ninetale, và cả hai đều đi Powder Snow cùng chung lý tưởng với nhau. Mình chấp nhận sang đòn sai sót đầu tiên đến từ Shadow Alola Ninetale, và cái đó mình cũng tiếp tục tung lên một đòn sai sót để có thể hy vọng lấy được shield, nhưng đối phương đã cho tỉnh táo và họ đã quyết định không shield. Mặc dù mình đã giả vờ như đó là một đòn Dazzling Gleam. Mình quyết định tung đòn Water Ball để đưa, và sau khi đòn Water Ball này trúng đích thì mình chấp nhận để cho đối phương win league. Tuy nhiên mình sẽ vào với Kofag và hoàn toàn farm down Ninetale để có được đến 3 đòn Shadow Claw dẫn trước. Với việc mình có 3 đòn Shadow Claw dẫn trước thì bất cứ Pokemon nào ở phía sau trong giải đấu này mình cho rằng Kofag đều có thể hoạt động tốt, trừ khi đó là Greedent. Và Kofag đã draw out được Pokemon backline của đối phương, đó chính là Poliwrath, và hai đòn Shadow Ball từ Kofag và đủ để KO được Poliwrath. Trong rank này của Charizard thì mình cho rằng Kofag Riggers không cần phải shield bất cứ đòn nào, mà mình chấp nhận hy sinh Kofag để có thể tung ra Diggersby và Quick Attack hoàn toàn farm down Charizard. Mình vẫn đang up 2 shield, và đó là lý do mà mình không cần phải quá lo lắng về việc đối phương sẽ tung ra liên tiếp các chọc move. Mình đã cause được đòn Dragon Claw shield bay đầu tiên, và đây chắc chắn sẽ là game over cho Charizard của đối phương. Vẫn là tiếp tục một đòn Dragon Claw đến từ Charizard, và nếu đây là Blast Burn thì mình cho rằng Diggersby vẫn sống sót bởi vì đây là non-shadow Charizard. Nhưng điều này không có quan trọng bởi vì Quick Attack vẫn hoàn toàn có thể farm down, và đối phương vẫn còn đó 2 shield để có thể sử dụng trong game đấu sau. Very good game. Game đấu tiếp theo mình có một good league, đó là Ninetale đối đầu với Superior, và đối phương đã quyết định tung ra Dewgong, và mình đã quyết định có vẻ là hơi nhanh một tí khi tung Kofag vào để đến trực tiếp với Dewgong. Mình nên ở lại với Ninetale và chấp nhận sang một đòn sọc mua đầu tiên, sau đó mới tung Kofag vào thì đó sẽ có nhiều lợi thế hơn cho Kofag của mình. Đòn Ice Wind đầu tiên đã debuff attack của Kofag thành công, và đó là lý do vì sao Shadow Ball vẫn không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Dewgong. Kofag hoàn toàn có thể sang được một đòn Ice Wind. Tuy nhiên đây là ở rank mà Kofag hoàn toàn có thể bị farm down bởi các đòn Ice Wind, bởi các đòn Ice Shock đến từ phía Dewgong, và Shadow Ball thứ hai vẫn không thể KO được Dewgong. Mình quay trở lại với Ninetale và hoàn toàn farm down được Dewgong. Tuy nhiên Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Fabing, và có lẽ như Diggersby cũng không thể làm gì được Superior trong tình huống này, bởi vì mình không đi đòn Fire Punch. Mình quyết định đi Hyper Beam với hy vọng rằng đối phương không shield. Nếu như đối phương không shield đòn này thì mình vẫn còn cơ hội để thắng. Tuy nhiên họ đã cảnh giác và shield khu này, mình bắt buộc phải đầu hàng. Đó là game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Halic, đó chính là Shadow Manazon Elite. Mình đã quyết định swap ngay lập tức sang Kofag
và cô Pháp có lẽ là câu trả lời tương đối tốt cho Magnezone nếu như chúng ta siêu chính xác đòn wow trap, và đối phương đã quyết định bay siêu mình với Narrow Shot. Đối phương swap ngay sang Mantine, và với việc cô Pháp của mình đã bị debuff attack thì Mantine hoàn toàn có thể tranh được 2 đòn Shadow Ball tương đối là nhẹ nhàng. Và trong tình huống này thì mình gần như bắt buộc phải win switch, dù cho phải down siêu cuối cùng đi nữa cũng phải win được switch. Mình quyết định tung thêm một đòn Shadow Ball trước khi Mantine thả chặt move thứ hai, và Shadow Ball tiếp tục đi trúng đích. Và mình đã down siêu cuối cùng để có thể chặn được đòn chặt move đến từ phía Mantine, và đó chính là Water Balls. Đối phương quay trở lại với Magnezone, và sau khi farm 3 đòn Shadow Claw thì mình quyết định tung ra Shadow Ball để hoặc là kết liễu hoặc là lấy được siêu đầu tiên từ Magnezone. Mình đã thành công lấy được siêu đầu tiên, và mình quyết định tung ra một con ác kiểu bài trong game đấu này, đó chính là Trigger Speed để có thể đối đầu với Magnezone. Mirror Shot hoàn toàn không ra được quá nhiều lo lắng cho Trigger Speed, nhưng đối phương lại một lần nữa thành công debuff được attack của Trigger Speed, do đó mình đã ngay lập tức swap sang Ninetale. Đối phương quyết định thả chặt mu trước khi farm được đến 9 nên chắc chắn đó chỉ là Water Ball, và mình đã kho shield, mình đã kho đòn này thành công. Tiếp tục là một đòn Water Ball Ice đến từ phía Ninetale, và lần này là CMB. Water Ball thứ hai đến từ Pelipper vẫn không thể KO được Ninetale, và mình tiếp tục thả được thêm một đòn Ice Water Ball với hy vọng rằng có thể lấy được siêu cuối cùng. Đúng như vậy, mình đã thành công lấy được siêu cuối cùng của Pelipper. Ở hero này của Trigger Speed, Pokemon này hoàn toàn có thể tank được 2 đòn Water Ball đến từ Pelipper. Đòn Water Ball đầu tiên nó đi trúng đích. Sau khi farm thêm một Fast Move thì mình quyết định quay một turn và thả đòn Scorching Sand, và trong hero này của Pelipper, Scorching Sand là quá đủ để KO Pokemon này. Đối phương cần phải có đến 2 đòn Mirror Shot để có thể KO được Trigger Speed, và Mirror Shot đầu tiên nó đi trúng đích. Tuy nhiên họ vẫn không có đủ năng lượng để thả thêm một đòn Mirror Shot thứ hai, và Scorching Sand đến từ Trigger Speed đã giúp mình giành chiến thắng, để cho chúng ta đã có một league cực kỳ tệ. Game đấu tiếp theo lại là một hard league, đó chính là Melmetal, và có vẻ như đối phương quyết định không chơi game này. Mình quyết định thả Shadow Ball ngay lập tức lên Melmetal, và có lẽ như đối phương đã top left hoặc là close up, do đó mình đã cho game này đi qua, bởi vì có vẻ như game vừa rồi đối phương không đánh, không vào trận. Good League, Gliscor, và đối phương đã ngay lập tức swap sang Tangrowth. Wow, là một Pokemon rất lạ lẫm ở các giải Go Battle League gần đây. Mình cho rằng bộ môn của Tangrowth đó chính là Power Whip và Rock Slide, nên mình phải cảnh giác với đòn Rock Slide này thật sự. Ninetale của mình đã siêu thành công đòn Rock Slide và hoàn toàn farm down đối phương bằng đòn Powder Snow để có rất nhiều năng lượng. Không biết Pokemon thứ ba của đối phương sẽ là gì, và đó chính là Charizard. Và với việc đang up quá nhiều năng lượng dẫn trước thì Ninetale hoàn toàn có thể tung ra rất nhiều đòn Water Ball để có thể ép buộc Charizard phải down shield. Water Ball đánh thứ hai đến lên Charizard và đã lấy được shield đầu tiên của đối phương. Việc đối phương đã tham lam và farm quá nhiều khiến cho Ninetale của mình đã thành công tung thêm một đòn Water Ball và đã lấy được shield thứ hai từ Char. Charizard quyết định thả Shark Move, và nếu đây là đòn Dragon Claw thì Ninetale vẫn còn sống sót. Tuy nhiên đòn Plasman đã hạ gục Ninetale của mình. Mình quyết định tung ra Pokemon ác chủ bài, đó chính là con thỏ Diggersby, và chúng ta sẽ được chứng kiến một khoảnh khắc rất đáng mong chờ, đó chính là đòn Hyper Beam đánh lên trên Gliscor đã không còn shield. Mình đã CMB đòn Aerial Ace thứ hai đến từ phía Shadow Gliscor, và Discovery vẫn hoàn toàn rất khỏe mạnh, một Pokemon rất trâu bò các bạn ạ. Đây là khoảnh khắc mà mọi người đều mong chờ. Đòn Hyper Beam của Discovery đã one shot được Gliscor rất dễ dàng. Đối phương quay trở lại với Charizard và có vẻ như game đấu này họ cũng không còn cơ hội chiến thắng, bởi vì Trigger Speed của mình sau khi siêu đòn Dragon Claw đã hoàn toàn tham gia được Charizard. Very good game. Mình vừa có một sắc đấu 4-1 các bạn ạ, và đã chính thức lên được Expert.
với một team với Ninetale, Kofax, Regas và Jigglypuff. Thì mình nghĩ đây cũng là một team tốt để các bạn có thể leo từ Veteran lên Expert một cách dễ dàng. 2787 elo được cộng thêm 45 elo các bạn ạ. Điểm qua trận đấu tiếp theo, chúng ta có Alola Ninetale đối đầu với Mantine, một list tương đối là cân bằng. Với việc mình đang đi đòn Powder Snow thì mình hoàn toàn có thể ép siêu Mantine, bởi các đòn Water Ball được sạc nhanh hơn rất nhiều, và mình đã siêu chính xác đòn Water Ball đến từ phía Mantine. Đòn Water Ball đầu tiên đã đi trúng đích, và mình cần phải có ít nhất thêm 2 đòn Water Ball nữa để hy vọng có thể KO được Mantine, một Pokemon cực kỳ trâu ở giải Great Lakes Remix Cup lần này. Đối phương đã kịp thời thả Charmu, và đó là Water Balls. Mình quyết định farm đến 4 để có được 2 đòn Water Ball, và đòn Water Ball thứ nhất đã KO được Mantine. Pokemon thứ hai của đối phương là Shadow Steelix, và trong tình huống này thì rõ ràng Powder Snow Ninetale sẽ có lợi thế hơn rất nhiều so với Charm Ninetale. Mình tiếp tục farm và thả trước khi CMB đối phương. Đòn Water Ball một lần nữa lại đi trúng đích, và mình đã đạt được thêm một đòn Water Ball tiếp theo, và điều này khiến cho Steelix bắt buộc phải siêu nếu muốn giữ cho Pokemon này còn sống. Đúng như vậy, đối phương đã bắt buộc phải siêu. Trong tình huống này, Steelix rất có khả năng sẽ đi đòn Crunch, nên mình không thể tung cô phát trực tiếp vào. Thay vào đó mình đã cho Jigglypuff xung trận, nhưng đối thủ lại đi đòn Breaking Swipe. Pokemon cuối cùng của đối phương là Gliscor, và mình đã quyết định tung cô phát vào. Và với tình huống này mình đã siêu thành công đòn Trick, thì win condition của đối phương gần như là zero. Đòn Shadow Ball đầu tiên đến từ cô phát đã đi trúng đích lên trên Gligar. Mình đã chấp nhận sang một đòn Trick và quyết định CMB đối phương ở đòn Aerial, bởi đòn Drop Balls đến từ cô phát, và Drop Balls đã KO dễ dàng Gligar. Cô phát vẫn còn sống và kịp thời farm và thả thêm một đòn Charmu Drop Balls nữa, và đối phương nhận ra họ không còn win con, do đó họ đã không phải siêu đòn cuối cùng trở với game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Terrible Deck, đó chính là Empoleon. Mình ngay lập tức swap sang cô phát, và đối phương đã có một câu trả lời tuyệt vời cho tình huống này, đó chính là Sableye. Vì game giật lag quá nhiều và đã khiến cho mình mất đi tương đối là nhiều bubble, nên có vẻ như là sẽ khiến cho mình mất game đấu này một cách tương đối là đáng tiếc. Bởi vì nếu như mình có đầy đủ các bubble thì cô phát hoàn toàn có thể farm down được Sableye và có được một Shadow Ball đầy đủ mà không cần phải đao siêu cuối cùng. Như các bạn thấy, game vẫn đang diễn ra vô cùng lag trong những ngày này, và đó là lý do mà vì sao các channel của chúng ta thường xuyên mất những game tương đối là lãng, đúng không các bạn? Cả hai Pokemon mình đều không thể chống lại Empoleon, và mình đã quyết định đầu hàng. Game đấu tiếp theo chúng ta có một full list, đó là Shadow Dragonite. Đối phương đã có swap sang Pokemon Poliwrath, và đây sẽ được xem là một good swap cho Kofax Regas nếu như mình siêu chính xác đòn Score. Score đã thành công debuff Kofax, nhưng điều này cũng không quá quan trọng, bởi vì Kofax hoàn toàn có thể tung một đòn Shadow Ball và tiếp tục farm, hoàn toàn farm ra được Poliwrath từ phía đối phương. Đòn Score thứ hai đến từ Poliwrath, và cô phát của mình vẫn còn sống tương đối là khỏe mạnh, để hy vọng là có thể thả được đến 2 Charmu lên trên của Dragonite. Pokemon quay ra trở lại của đối phương không ngoài dự đoán, đó chính là Shadow Dragonite, và cô phát của mình vẫn kịp thời thả thêm một đòn Shadow Ball. Shadow Ball đi trúng đích, mình quyết định ngay lập tức swap ngược lại Ninetale để draw out Pokemon cuối cùng của đối phương là Ferrothorn. Như mình nói, trong các matchup đối đầu giữa Ninetale và Ferrothorn, nếu như chúng ta đi đòn Powder Snow thì đây sẽ là một lợi thế không nhỏ dành cho Ninetale, bởi vì trong các kèo có shield thì Ninetale hoàn toàn có thể đánh bại được Ferrothorn.
Mình quyết định sang đòn Power Whip. Và đây là đòn Power Whip thứ hai đến từ phía của Ferrothorn, và mình quyết định down shield cuối cùng để bảo vệ cho Ninetale vẫn còn khỏe mạnh. Mình tung thêm một đòn Fast Move Powder Snow và thả một Water Ball, và mình quyết định quay trở lại với cô Phát và ngã ngay lập tức một đòn Drop Ball để hy vọng có thể KO, nhưng Drop Ball vẫn không đủ để KO Ferrothorn, và đối phương nhận ra rằng họ cũng không còn bất kỳ win con nào trong game đấu này. Đối phương đã đầu hàng và reboot game. Các trận đánh PvP ở giải Great League Remix Cup của mình với MVP team Alola Ninetale, Kofax Rigas và Diggersby trong ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng đây sẽ là một team hữu ích giúp cho các bạn leo rank hiệu quả ở giải Remix Cup trong những ngày cuối cùng mà giải này vẫn còn tiếp diễn trong mùa này. Nếu như các bạn thấy rằng các team và các tip của mình chia sẻ là hay và có hiệu quả, giúp cho các bạn đến PvP và leo rank tốt hơn, vẫn như mọi khi mình hy vọng rằng các bạn sẽ để lại cho mình một like, một subscribe, một comment, và đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm Pogo rộng rãi hơn để tạo động lực cho mình tiếp tục làm ra những video có chất lượng hơn gửi đến cho các bạn, đồng thời sẽ giúp cho kênh của mình phát triển mạnh hơn trong tương lai. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn.